chào các cô chú, anh chị và các bạn. Sài Gòn Mãi Nhớ đang có mặt ở đây là thị trấn Cái Bè, tỉnh Tiền Giang. Vùng đất Cái Bè này hồi xưa vốn là lỵ sở của Vinh Long Hồ. Thời Việt Nam Cộng Hòa, từ năm 1957 đến 1975, quận Cái Bè có 11 xã và thuộc tỉnh Định Tường. Quận lỵ đặt tại xã Đông Hòa Hiệp. Từ tháng 3 năm 1976 đến nay thì Cái Bè trở thành một huyện của tỉnh Tiền Giang. Video này, Sài Gòn Mãi Nhớ xin chia sẻ đến cô chú, anh chị, các bạn những hình ảnh tại nhà thờ Cái Bè và làng cổ Đông Hòa Hiệp ở Cái Bè, Tiền Giang nha. Đã đến nhà thờ Cái Bè rồi đây cô chú, anh chị. Nhà thờ tọa lạc bên ngã ba sông, một vị trí tuyệt đẹp, nổi bật với phong cảnh sông nước rất hữu tình. Chỗ bến sông này vào buổi sáng sớm có chợ nổi Cái Bè, là nơi tụ họp của hàng trăm ghe xuồng bán các loại nông sản, trái cây của địa phương, rất nhộn nhịp, đông vui. Nhà thờ Cái Bè được xây dựng từ năm 1929 đến 1932 với nét kiến trúc phương Tây, đẹp, trang nghiêm, cổ kính. Khuôn viên nhà thờ rộng, thoáng, khang trang, sạch sẽ. Mặt trước được trang trí nhiều hoa văn đất nổi cầu kỳ, ấn tượng. Bên trên là tháp chuông cao chót vót. Đây không những là một công trình kiến trúc lâu năm, đẹp, thanh thoát, cổ kính, mà còn là một nơi chốn linh thiêng cho các giáo dân đến đi lễ cầu nguyện, và là địa điểm thu hút nhiều du khách đến tham quan, chụp ảnh khi du lịch đến Cái Bè, Tiền Giang. Giờ Sài Gòn Mãi Nhớ tiếp tục đi tham quan làng cổ Đông Hòa Hiệp, một ngôi làng có nhiều căn nhà xưa cổ đã được công nhận là di tích văn hóa cấp quốc gia năm 2017. Làng Đông Hòa Hiệp ngày xưa quy tụ nhiều vị quan và đại điền chủ sinh sống, nên xuất hiện những ngôi nhà lớn được xây dựng theo kiểu nhà chữ đinh với mái ngói và cột kèo gỗ. Trước tiên mình ghé tham quan nhà cổ ông Mười Giỏ ở địa chỉ 411 tổ 21 khu 1B thị trấn Cái Bè. Đây là nhà của ông Võ Văn Võ, được xây dựng năm 1929 và hoàn thành năm 1931. Ngôi nhà mang đậm kiến trúc truyền thống Nam Bộ xưa, nằm bên một con rạch, có nhiều cây dừa rất mát mẻ. Từ khi hình thành đến nay đã hơn 90 năm, trải qua 4 thế hệ trong gia đình sử dụng và tu bổ. Ngôi nhà vẫn còn giữ được những nét kiến trúc khá nguyên vẹn như ban đầu. Bên trong nhà còn nguyên những bộ tủ thờ khảm xà cừ và bàn ghế trường kỷ xưa rất đẹp. Đây là nhà chữ đinh với khung nhà là nhiều cột gỗ tròn.
Phên cửa và các cột gỗ gian chính có chạm khắc chữ và hoa văn rất tỉ mỉ, đẹp mắt. Chỗ này là khu vực bàn ăn, được chuẩn bị cho những đoàn khách du lịch đến tham quan nhà cổ và đăng ký ăn trưa ở đây. Có con rạch ở trước nhà, mát mẻ quá chừng luôn cô chú anh chị. Men theo con đường làng với nhiều cây xanh và bông hoa tươi tắn, mình sẽ tiếp tục ghé tham quan ngôi nhà cổ thứ hai, đó là nhà cổ ông Kiệt. Một điểm khác biệt cần lưu ý là những ngôi nhà cổ ở đây không nằm gần nhau như làng cổ ở những địa phương khác, mà nằm rải rác trong 6 ấp của xã Đông Hòa Hiệp, huyện Cái Bè. Vì vậy, để thuận tiện và tham quan được nhiều nhà, chúng ta nên di chuyển bằng xe máy là tốt nhất nha. Đường làng ở miền Tây Nam Bộ bây giờ cũng đều đã được tráng xi măng rất cao ráo, sạch sẽ, không còn cảnh lầy lội bùn xình như hồi xưa nữa cô chú anh chị. Đã tới nhà cổ ông Kiệt rồi đây ạ. Đây là ngôi nhà của gia đình ông Trần Tuấn Kiệt ở số 22, tổ 1, ấp Phú Hòa, xã Đông Hòa Hiệp, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang. Ngôi nhà được xây dựng năm 1838, là gần 200 năm tuổi rồi cô chú anh chị. Khoảng sân trước nhà được lót gạch tàu, có nhiều chậu kiểng lớn rất đẹp. Mặc dù đã trải qua những năm tháng chiến tranh, nhưng ngôi nhà này vẫn được các thế hệ con cháu gìn giữ, tu bổ, nên vẫn còn nguyên những nét kiến trúc quý giá. Cái cổng tam quan cùng mái ngói sậm màu, rêu phong, hằn sâu dấu vết thời gian mưa nắng là minh chứng cho độ xưa cổ lâu năm của ngôi nhà này. Đây cũng là kiểu nhà chữ đinh đó cô chú anh chị. Ngôi nhà quá hoành tráng, bề thế. Tính đến hiện tại là đã có đến 5 thế hệ của gia đình sống tại ngôi nhà này. Bên trong nhà đẹp quá. Tất cả những cây cột ở đây đều là gỗ quý. Những bộ bàn ghế, đi văn, các khung cửa và vách gỗ đều được chạm khắc, trang trí chữ cùng hoa văn rất công phu, tỉ mỉ, khéo léo. Các tủ thờ và bộ trường kỷ ở đây cũng được khảm xà cừ, rất óng ánh. Mấy cây đèn dầu ở đây cũng rất cổ xưa và đẹp độc đáo. Có khu vực nhà hàng ở phía sau, rất rộng lớn, thoáng mát nha. Bao quanh là vườn trái cây với rất nhiều các loại cây ăn trái quen thuộc như măng cụt, chum chôm, nhãn, mít, sầu riêng, vân vân. Đến đây vào khoảng tháng 4, tháng 5 là chúng ta có thể hái măng cụt, chum chôm ăn tại vườn luôn nha. Nhà cổ ông Kiệt được các nhà khảo cổ Nhật Bản xếp vào loại cửu đại mỹ gia, là một trong 9 ngôi nhà đẹp nhất ở Việt Nam đó cô chú anh chị. Có cây cầu du lịch Đông Hòa Hiệp ở chỗ này, chắc là để phục vụ cho du khách. Mình và cô bạn cũng leo lên cầu
check-in, chụp vài tấm ảnh để lưu dấu lại là mình đã đặt chân đến đây. Giờ mình tiếp tục đi tham quan ngôi nhà cổ thứ 3 là nhà cổ ông Ba Đức. Đường đi ở khúc này cũng rất xanh tươi, mát mẻ, sạch sẽ. Con đường nhỏ dẫn vô nhà cổ ông Ba Đức, có nhiều cây dừa khá mát mẻ. Khúc này thì có nhiều bụi bông hoa ven đường, đang nở bông rất tươi tắn, dễ thương. Đã tới nhà cổ ông Ba Đức rồi đây, cô chú anh chị. Có một quầy như là lễ tân để đón tiếp khách và nhà hàng, cà phê cho du khách nghỉ chân, uống nước và ăn thử bánh phồng tôm nhà cổ Ba Đức. Bánh phồng tôm ở đây được chiên giòn, rất ngon nha. Mình mua một gói mang về là 165.000. Đây là vườn cây kiển phía trước nhà. Nhà có cửa chính nhìn ra bến sông, rất đẹp cô chú anh chị. Đây cũng chính là bến tàu du lịch của xã Đông Hòa Hiệp, có từ năm 2013. Đứng từ mé sông nhìn vô, thấy ngôi nhà đẹp tuyệt vời luôn. Nhà cổ ông Ba Đức ở địa chỉ 155 ấp An Lợi, xã Đông Hòa Hiệp, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang. Ngôi nhà có sự kết hợp hài hòa giữa kiến trúc phương Đông lẫn phương Tây. Ban đầu, ngôi nhà do cụ Phan Văn Đặng xây dựng năm 1850. Đến năm 1938, được cụ Phan Văn Cương trùng tu cải tạo lại, kết hợp thêm nét kiến trúc phương Tây. Trên cửa chính có đề năm cải tạo lại là năm 1938 và tên cụ Phan Văn Cương
là thế hệ thứ hai của gia đình. Trong nhà có 3 bộ tủ thờ và bàn ghế gỗ khảm xà cừ rất đẹp. 2 câu đối bằng chữ Nho là những lời khuyên con cháu sống tích đức và nên làm điều thiện. Đặc biệt, trên bàn thờ có hộp gỗ chứa sắc phong thần do các đời vua Minh Mạng, Thiệu Trị và Tự Đức ban cho làng Đông Hòa Hiệp. Hiện ông Phan Nhân Đức là thế hệ thứ 6 trong gia đình tiếp quản trông nom nơi này. Mình rất thích những nét kiến trúc của căn nhà này, từ cái khung dòm, lan can ngoài hàng hiên đến những khung cửa sổ với song sắt sơn xanh đơn giản nhưng mang đậm nét kiến trúc truyền thống xưa ở Nam Bộ. Bao quanh căn nhà là khuôn viên rộng gần 2 hecta với nhiều cây ăn trái và hoa kiển đang nở bông tươi tốt. Mình thấy ngôi nhà này có một giá trị quý báu về mặt kiến trúc, nội thất. Ngoài ra còn có view sông nước tuyệt đẹp và cảnh quan xung quanh vô cùng mát mẻ và vượng khí. Đến tham quan nhà cổ Ba Đức, nếu quý khách có nhu cầu, sẽ có homestay tiện nghi để lưu trú và được phục vụ nhiều món ăn, thức uống tươi ngon và đậm chất Nam Bộ nha. Khi đến du lịch Cái Bè thì mình và cô bạn lưu trú ở khách sạn The Rai Cái Bè. Địa chỉ là ở đường huyện 74, xã Đông Hòa Hiệp, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang. Xin chia sẻ đến cô chú, anh chị, các bạn một số hình ảnh ở khách sạn này để tiện tham khảo. Bàn lễ tân của khách sạn là ở đây ạ. Đây là khu vực phòng nghỉ, khá mới mẻ và lịch sự. Chi phí lưu trú ở đây rất phải chăng, mà còn được bao gồm một bữa ăn sáng và thức uống đi kèm miễn phí nha cô chú, anh chị. Đặc biệt, mình đánh giá cao toàn bộ ekip nhân viên ở đây. Các em rất nồng hậu, chu đáo, dễ thương. Mình và cô bạn được phục vụ bữa ăn sáng gồm có bánh canh bột gạo và nước ép trái cây tươi rất ngon. Khách sạn The Rai Cái Bè
nằm ở đường huyện 74, xã Đông Hòa Hiệp, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang nha. Bữa ăn sáng rất chất lượng và ngon cô chú anh chị. Trong khi chờ xe để đi về, mình và cô bạn còn được khách sạn mời uống trà nóng, rất thơm ngon luôn. Cảm thấy rất vui, ấm áp và hài lòng về mọi thứ ở khách sạn The Rai Cái Bè này. Sài Gòn Mãi Nhớ xin được kết thúc video ở đây. Cảm ơn các cô chú, anh chị và các bạn đã dành thời gian xem qua video này. Mến chào, tạm biệt.